Đất mùn là vật chất sống cùng nhiều thành phần các loại tương tác với nhau, quy định sức khỏe của cây trồng. Đất bao gồm các khoáng chất, phù sa và cát. Tỷ lệ các chất khoáng này quyết định kết cấu của đất. Các loại phân mùn hữu cơ quy định độ màu mỡ của đất. Các chất mùn hữu cơ này được tái tạo liên tục trong đất. Đất là nơi cư trú của các sinh vật. Các vi sinh vật thúc đẩy việc hấp thụ carbon trong đất, giảm đi hiệu ứng nhà kính. Bằng cách kết hợp vào rễ cây, các vi khuẩn và nấm, những người anh hùng của đất, bảo vệ cây khỏi các loại bệnh, giúp cây hấp thụ nước và dinh dưỡng tốt hơn. Sức khỏe của đất có tác động trực tiếp tới sức khỏe của con người, tuy nhiên nó lại đang gặp nguy hiểm. Việc sử dụng thuốc trừ sâu và phân bón hóa học đang diệt khuẩn và quét sạch các sinh vật sống khác. Khi bị tước đi các thể sống dưới đất, cây phụ thuộc dinh dưỡng vào các chất hóa học. Hệ miễn dịch của cây tự nhiên yếu đi và nó cần nhiều hơn các chất hóa học nhân tạo và chỉ đầy đủ sống. Những người nông dân đáng nhẽ được hưởng lợi từ các sinh vật sống dưới đất ngày càng phụ thuộc hơn vào việc chi tiêu cho các chất hóa học. Một vòng xoáy liên tục được tạo ra, tiêu tốn ngày càng nhiều tiền của người nông dân. Chúng ta cần hành động ngay lập tức và may mắn thay là vẫn còn giải pháp. Đó chính là nông nghiệp sinh thái. Nông nghiệp sinh thái tuân thủ các quy luật tự nhiên của đất. Nó có thể tái tạo lại sự sống của các vùng đất bạc màu bằng cách chống lại các hiệu ứng độc hại của các chất hóa học. Như thế nào vậy? Bằng cách bón phân hữu cơ cho đất. Qua biện pháp này, tầng nguồn và hệ sinh thái các sinh vật trong đất được cải tạo, giúp cây trồng sinh trưởng và phát triển khỏe mạnh. Vườn chè gia đình ông Phạm Ngọc Tuy, trú tại xã Tân Cương, Thái Nguyên, đang trong giai đoạn thu hái. Trước những biến đổi thất thường của thời tiết như nắng nóng, mưa gió kéo dài, vườn chè nhà ông Tuy vẫn bóng khỏe, rất ít cây chết. Có được hiệu quả này là nhờ áp dụng mô hình trồng chè bằng phân bón hữu cơ sinh học thay vì sử dụng đơn thuần phân bón hóa học. Lần đầu tiên phân bón hữu cơ sinh học được giới thiệu tới gia đình ông Tuy vào năm 2009. Ông đã mạnh dạn thử nghiệm trên 3 sào chè, thấy được hiệu quả bền vững cho cây chè. Đầu năm 2011, ông đã chuyển đổi 100% diện tích, hơn 7.000 m² sang sử dụng phân bón hữu cơ sinh học. Sau khi được giới thiệu là phân hữu cơ sinh học thì gia đình chúng tôi đã đưa vào khảo nghiệm khoảng 3 sào. Cái thời tiết nó nắng lên thì nó ví dụ như mình chưa kịp tưới được vài ba ngày gì đó thì tôi cảm giác như cái chè nhà mình nó vẫn chịu hơn là chè người ta, nó không thấy nó héo. Thế còn nếu ví dụ như cái thời tiết nó khắc nghiệt như là nó mưa nhiều quá, những chút bằng trũng ấy, khi mà dùng cái phân này thì nó xốp đất lên thì cái độ thẩm thấu của nó chắc là nó được nhiều hơn, thì nắng lên cái là nó rút được nước, nên là cái cây chè nó không bị biến đổi nhiều. Giống như gia đình ông Tuy, gia đình chị Nhung cũng sử dụng phân bón hữu cơ sinh học để chăm sóc vườn chè hơn 5.000 m² và ươm cây giống cho bãi chè mới. Qua sử dụng một thời gian, từ đầu xuân năm 2017, chị thấy cây chè khỏe mạnh, xanh tốt. Bón phân này mình thấy nó rất là tạo cho bộ rễ của cây chè, làm cho cây chè nó khỏe mạnh, tươi tốt. Lá chè xanh đen lại, mà búp chè bóng lắm, bón lên phân này. Mặc dù mới thử nghiệm phân bón hữu cơ sinh học từ đầu năm 2018, gia đình ông Trần Văn Cửu, xã Văn Yên, huyện Đại Từ, Thái Nguyên đã nhận thấy những biến đổi rõ rệt ở cả vườn chè lâu năm và vườn chè non của gia đình. Thì chú ngắm từ tháng 2 đến bây giờ là cảm tưởng chè nó lên chậm chậm thôi, nhưng mà nó xanh, lá nó dày, đốt nó ngắn, nó không vươn đốt. Người ta rang chè khô ra là không có đốt, là người ta không có tăm, là người ta thích cái sản phẩm đó. Cách bón tốt nhất ấy là cứ cuốc lên lấp được phân là tốt hơn là rắc. Bởi vì lấp đi thì nó không bị bay mất chất của phân. Là chú thấy hiệu quả rồng. Đây nhìn luống chè đây, không chết một cây nào, không hoáng một cây nào. Nhà họ ai rồng nó còn hoáng, nó chết sót, như rồng phân này nó có chết sót đâu. Rồng cây nào được ấy. Không những cây chè khỏe mạnh, chè sao ra còn xanh mướt, hương thơm tự nhiên.